Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng đánh giá một nữ sĩ quan mới dành cho pháo binh sẽ xuất hiện ở trong phiên bản 13 chấm sắp tới đây. Và video clip này được làm từ một chiếc điện thoại bởi vì mình đang không có ở nhà. Đó là lý do vì sao mà trong thời gian gần đây mình không có xuất bản nhiều video clip dài cho các bạn xem. Và cũng phiền các bạn sau khi xem xong video clip thì có thể để lại một phần đánh giá về cái trải nghiệm của các bạn khi xem video clip mà mình làm trên điện thoại nhé. Còn bây giờ sẽ tập trung chính vào cái chủ đề của video clip này, đó là đánh giá và bình luận một chút về nữ sĩ quan dành cho pháo binh mà các bạn sẽ nhận được trong thời gian tới đây. Ok. Rồi, đây là cái thông tin về sĩ quan pháo binh sẽ xuất hiện ở trong phiên bản 13 chấm. Sĩ quan này là của Liên minh Tự do và chúng ta sẽ thấy nó có thế hệ thứ 5. Và xin lỗi các bạn là cái điện thoại của mình hiện tại chưa kết nối được đến wifi, thế nên là chưa tải được cái phần đồ họa của nữ sĩ quan này. Đó chính là một cái trải nghiệm có lẽ là hơi tệ, phải không ạ? Rồi, để sở hữu được sĩ quan này thì chúng ta sẽ chỉ cần nâng cấp một đơn vị lục quân lên đến level 80 là có thể mở khóa được cô nàng này rồi. Mình sẽ thử unlock cho các bạn xem. Ok, có tên là Steel Angel, tức là cô nàng thiên thần thép, mình tạm dịch nó là như vậy. Rồi chúng ta sẽ cùng xem cái bộ kỹ năng của cô nàng này sẽ có những gì, trong khi cái thuộc tính của cô có 3 cái thẻ là pháo binh, khả năng đồn trú và khả năng sử dụng kỹ năng. Thì chúng ta sẽ cùng xem nó có gì đặc biệt. Trước tiên là kỹ năng chiến thuật. Cái kỹ năng này nó nói rất rõ rằng là chúng ta sẽ gây lên mục tiêu một cái hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan là 2200. Và nếu như được triển khai trên các đơn vị là pháo binh và nằm đồn trú ở trong căn cứ thì chúng ta sẽ có cơ hội nhân thêm 50% giá trị của cái, hệ số sát thương kỹ năng này, tức là tương đương với 1100 điểm hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan. Tuy nhiên cái điểm được tăng thêm này nó sẽ được chia sẻ cho một đơn vị của kẻ địch ở trong vòng 2 ô lưới. Được chia sẻ tức là cái lượng sát thương được gây ra từ 1100 sát thương này sẽ được chia sẻ cho một đơn vị lính của địch nằm ở trong vùng 2 ô lưới tính từ cái việc mà chúng ta tấn công. Đấy, và nếu như trong cái vòng đó, trong cái vùng xảy ra đó mà nó không có một đơn vị lính nào ở trong cái vùng đấy thì cái lượng sát thương gây thêm này sẽ không được chia sẻ, tức là chúng ta sẽ chỉ tính được là 2200 thôi. Đó. Rồi kỹ năng thứ hai là một kỹ năng dạng cân bằng và chỉ dành cho các đơn vị pháo binh. Đó là khi mà được triển khai trên các đơn vị pháo thì chúng ta sẽ được tăng hỏa lực là 30% và độ bền là 20%. Chúng ta có rất nhiều các kỹ năng tăng cường về độ bền dành cho pháo binh. Điều đó nó khiến cho các đơn vị pháo binh của chúng ta có thể có khả năng cứng hơn, cứng cáp hơn khi mà chúng ta tiến hành đấu pháo với các đơn vị của kẻ địch. Và hỏa lực là 30%, nó sẽ giúp cho các đòn đánh từ việc tấn công của các sĩ quan nó sẽ gây ra sát thương rất lớn. Kỹ năng thứ ba là một kỹ năng dạng tấn công và có thể được học tập cho tất cả các loại binh chủng khác, tăng cường sát thương lên 15%. Và nếu như đơn vị pháo này được đồn trú trong căn cứ thì lại tăng thêm 20% sát thương nữa, nâng tổng số lượng sát thương được tăng thêm là 35% sát thương nếu như được đồn trú ở trong căn cứ. Đây là một cái đơn vị pháo khả năng là khá là tuyệt vời, nằm ở trong căn cứ gây ra được lượng sát thương mình đoán là khá là lớn đấy. 35% sát thương cơ mà. Ok. Rồi, và mà lưu ý là cái kỹ năng này có thể được học cho tất cả các cái đơn vị khác nhé. Kỹ năng thứ tư là một kỹ năng dạng đặc biệt. Kỹ năng đặc biệt là khi được triển khai trên các đơn vị lính và tấn công vào mục tiêu thì nó sẽ giảm kháng của mục tiêu đi 15% trong 4 giây. Và nếu như mà đơn vị lính này được đồn trú ở trong căn cứ thì lại tiếp tục giảm kháng của mục tiêu đi thêm 20%, tức là nâng tổng số lượng kháng sát thương được giảm đi là 35%. Cái kỹ năng giảm kháng này mình liên tưởng đến anh chàng Maestro, cũng là một cái sĩ quan dành cho đơn vị pháo binh khi mà đồn trú có khả năng giảm kháng sát thương. Và là sẽ như thế nào nếu như cái cặp đôi này được bắt cặp với nhau nhỉ? Cái kỹ năng đặc biệt này cũng lại được học tập cho tất cả các cái đơn vị lính khác nhé, bao gồm cả bộ binh, pháo binh và xe tăng. Rồi kỹ năng thức tỉnh là khi các bạn đánh thức được cô nàng này, chúng ta sẽ có một cái kỹ năng bị động. Đó là khi mà được triển khai cho các đơn vị về pháo binh thì các đơn vị này tấn công vào mục tiêu mà có sở hữu giáp. Lưu ý nhá, mục tiêu có sở hữu giáp. Ở đây thì chúng ta sẽ phải phân ra làm hai trường hợp. Ví dụ như là xe tăng chiến đấu chủ lực khi mà tấn công vào căn cứ của bạn thì nó auto có một lượng giáp là 1000 trong vòng bao nhiêu giây đầu tiên đấy, khi tham gia vào giao tranh ấy. Và cái thứ hai là cái lượng giáp này xuất hiện từ các cái sĩ quan mà có khả năng cung cấp lớp giáp, ví dụ như là nữ chiến binh thiết giáp, bá tước gai,
Đó, như vậy thì khi tấn công vào mục tiêu mà đã được bật giáp lên ấy, thì nó có thể bỏ qua được cái lượng giáp của mục tiêu. Đó, gây ra được lượng sát thương kỹ năng sĩ quan mà bỏ qua được lượng giáp của mục tiêu, tức là nó sẽ không đánh vào cái phần giáp đó. Và cái lượng sát thương này với giá trị hệ số là 600. Cái này thì có thể được kích hoạt mỗi 2 giây một lần. Quá là tuyệt vời, tức là gì? Trong vòng 8 giây chúng ta có thể bắn được 4 lần. Đấy là theo lý thuyết là như vậy. Đó. Điều này là nó giúp cho cái đơn vị pháo này có khả năng counter lại những cái đơn vị mà có khả năng lượng giáp rất cứng. Ví dụ như trong quá trình mà chơi bay to bay, chúng ta sẽ thấy là nhiều game thủ sẽ tận dụng lượng giáp ban đầu của những cái sĩ quan có khả năng tạo giáp, hoặc là trong những máy chủ mới khi mà chúng ta chơi bay to bay thì nhiều người sử dụng cái đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực. Đó, để tận dụng cái lượng giáp ban đầu, cứ kéo ra đấm và sau đó lại kéo vào. Đấy, thế nên là cái sĩ quan này nó có khả năng là bỏ qua cái lượng giáp đó. Khá là tuyệt vời, có phải không ạ? Rồi, thế thì đánh giá sơ bộ về cái sĩ quan này thì chúng ta thấy là cô nàng này nó có tận 3 cái kỹ năng mà có khả năng tối ưu hóa được lượng sát thương nếu như được đặt ở trong trạng thái phòng thủ ở trong căn cứ. Đó. Thế thì ở đây chúng ta sẽ thấy liên tưởng với những sĩ quan mà cũng có khả năng phòng thủ căn cứ dành cho pháo binh chuyên biệt mạnh mẽ, ví dụ như là anh chàng ngọn lửa bạch kim này, sau đó là đến anh chàng tắm đống bong chích này. Đây là 2 cái sĩ quan mà nhận được cái luôn ưu ái đầu tư. Vậy thì liệu rằng trong một cái pha giao tranh, trong một pha phòng thủ căn cứ thì cô nàng này có thể đem lại được những lợi thế như thế nào? Thì có lẽ là cái này sẽ phải hẹn gặp lại các bạn trong các video clip mà kiểm thử lần sau. Thì mình sẽ cố gắng là làm các video clip kiểm thử về khả năng phòng thủ căn cứ cho 3 cái sĩ quan này để các bạn có đánh giá tốt nhất. Tuy nhiên ở đây là một sĩ quan thế hệ thứ 5 và rõ ràng là với những người chơi ở các máy chủ mới thì chúng ta cũng có thể đầu tư về anh chàng này. Và video clip đó có lẽ là phải hẹn các bạn sang tuần sau mình quay trở về nhà thì sẽ làm cho các bạn sau. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Và đừng quên để lại một like, share và subscribe channel của mình. Chào thân ái, quyết thắng.